Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với chuyên mục hướng dẫn event trên kênh của Babo. Như chúng ta đã biết, thì ngoài Limbo là một content endgame của Reverse 1999, thì UTTU cũng là một event hết sức thú vị, được xuất hiện và làm mới ở nửa sau mỗi phiên bản cập nhật. Sở hữu lối chơi độc đáo qua sự can thiệp từ thẻ hiệu ứng, thì UTTU ở phiên bản hiện tại đang dần trở nên thử thách hơn cho những ai muốn khám phá event này. Tuy nhiên, với gần 300 hiệu ứng từ các loại thẻ lớn nhỏ khác nhau, chắc hẳn ta sẽ cảm thấy thật không dễ dàng để có thể nắm bắt hết và tận dụng hiệu quả. Vậy nên, thông qua video này, mình muốn mang lại những phương án đơn giản và hiệu quả nhất để giúp cho các bạn có thể áp dụng và vượt qua event một cách dễ dàng. Lưu ý rằng, những phương pháp sau không phải là lối chơi hay cách lắp thẻ tối ưu cho từng trường hợp, mà mình muốn hướng tới lối xây dựng phổ thông và vận hành dễ dàng cho đại đa số người chơi. Ngoài ra thì những phân tích sau đây áp dụng cho ải UTTU tầng 30. Tuy nhiên, nếu các bạn chưa qua các ải trước đó, thì vẫn có thể sử dụng những hướng dẫn này áp dụng cho các ải thấp hơn. Bởi UTTU level 30 có độ khó cách biệt đáng kể so với các ải còn lại, nên sau đây là những hướng dẫn mang tính phổ thông nhất mà các bạn có thể dễ dàng áp dụng cho nhiều trường hợp. Không dài dòng nữa, bắt đầu nào! Đầu tiên, hãy cùng phân tích về kẻ địch ở tầng 30. Ta sẽ chạm trán với 4 kẻ địch trong vòng một phase, bao gồm 3 chi viện, Soneto, Apple và Leilani, cùng một boss The Future Scout. Về boss The Future Scout thì kẻ địch mang hệ Blend, có 2 kỹ năng tấn công thường và một Ultimate. Cả 2 kỹ năng tấn công thường đều gây một lượng khá sát thương Reality Damage, bao gồm một đòn đơn mục tiêu và một đòn 2 mục tiêu. Bên cạnh đó thì vào cuối hiệp, The Future Scout sẽ gắn debuff Super Sense Weakness lên một mục tiêu ngẫu nhiên ở Feta. Bạn sẽ thấy biểu tượng này trên mục tiêu bị gắn ấn, và người bị gắn ấn sẽ trở thành mục tiêu bị chỉ định cho đòn Ultimate. Sau đó, vào đầu hiệp tiếp theo, boss sẽ thi triển Ultimate gây một lượng sát thương cực lớn cho mục tiêu đó. Có thể thấy, đây là đòn gây sát thương cần chú ý của ải đấu này, bởi không chỉ có lượng sát thương lớn do đòn đánh hầu như luôn bạo kích, mà người bị dính debuff còn bị giảm 30% Reality Depth và 30% Critical Depth, khiến cho đòn đánh này có thể nhất kích tất sát một mục tiêu của Feta. Thế nên, chú trọng vào vị trí bảo kê của đội hình là điều cần thiết. Ngoài ra, vào đầu mỗi hiệp, boss còn có khả năng thanh tẩy toàn bộ hiệu ứng debuff và xóa trạng thái khiêu khích của Feta. Do vậy, các đội hình liên quan đến hiệu ứng Poison sẽ gặp bất lợi và trở nên không quá hiệu quả, bởi vì lượng Poison mà ta tích trữ sẽ bị xóa ngay vào đầu hiệp sau, nên không thể gây sát thương lớn dựa trên debuff này. Còn về 3 mục tiêu chi viện, thì đòn tấn công của những kẻ địch này gây sát thương không quá lớn so với boss. Tuy nhiên thì số lần tấn công của kẻ địch mỗi hiệp lên tới 7 lần, nên là 3 chi viện này cũng sẽ đóng góp một phần sát thương khá đáng kể. Đáng chú ý là Leilani với khả năng gây sát thương khá và tăng Moxie cho đồng đội, khiến cho phe địch có thể sớm lấy Ultimate gây bất lợi cho toàn Feta, nên đây sẽ là mục tiêu chi viện ưu tiên tiêu diệt đầu tiên. Còn Soneto có lượng HP và phòng ngự khá lớn, cùng với Ultimate gây sát thương đáng kể. Hơn nữa, Soneto có thể buff sát thương và giảm sát thương nhận phải cho kẻ địch, nên đây cũng là mục tiêu ta cần để tâm. Nếu có thể tiêu diệt sớm cũng sẽ mang lại lợi thế nhất định. Còn về Apple thì có lượng sát thương không quá lớn, gây ảnh hưởng không đáng kể đến ván đấu, nên ta sẽ không cần tập trung vào mục tiêu này. Bên cạnh đó, ảnh hưởng lớn nhất của ải đấu này chính là các debuff đến từ môi trường. Đầu tiên, khi bắt đầu hiệp đấu, tất cả các kẻ địch sẽ hồi lại 100% HP, có nghĩa là tất cả lượng sát thương mà bạn gây ra ở hiệp trước, nếu không tiêu diệt được kẻ địch thì đều trở nên vô nghĩa. Do vậy, chìa khóa để vượt ải chính là hướng tới việc gây ra khoảng hơn 300.000 sát thương trong vòng một hiệp mới có thể dứt điểm ngay boss The Future Scout trong hiệp đó. Ngoài ra thì khi kết thúc hiệp, mỗi kẻ địch sẽ đều được tăng 5% sát thương gây ra. Với việc đòn Ultimate của boss gây sát thương cực lớn, thì càng về giai đoạn sau, lượng sát thương gây ra từ kẻ địch càng trở nên mạnh mẽ. Thế nên, nếu như bạn có dự định kéo dài trận đấu lên tới khoảng 10 hiệp, thì ta sẽ cần một vị trí bảo kê vững chãi cho đội hình, hay thậm chí là 2 hỗ trợ bảo kê để đội hình trở nên cứng cáp hơn. Tuy nhiên thì ải đấu mang tới cho chúng ta một hiệu ứng có lợi, đó chính là mỗi khi tấn công mục tiêu, thì kẻ địch đó sẽ bị tăng thêm 10% sát thương nhận phải. Hiệu quả của buff này dẫn đến việc càng về giai đoạn sau, sát thương gây ra cho kẻ địch càng trở nên lớn hơn. Ngoài ra thì những nhân vật được tăng cường hành động qua đòn đánh như là Yu Nangji hay 37 sẽ tận dụng tốt hiệu ứng này, bởi vì sẽ tích trữ debuff nhanh hơn qua việc thi triển tấn công liên tục. Đồng thời, hiệu ứng này sẽ ảnh hưởng tới việc vận hành của đội hình. Do kẻ địch sẽ nhận debuff tăng 10% sát thương nhận phải khi bị tấn công, nên ta sẽ hướng tới việc gây sát thương liên tục cho một mục tiêu để tích lũy debuff. Và trong khoảng thời gian tích lũy, ta sẽ tận dụng để tích trữ thêm hiệu quả gia tăng sát thương qua các thẻ hiệu ứng của UTTU, hay là sắp xếp các thẻ kỹ năng để lấy Ultimate, hoặc là thẻ cấp cao hơn để chuẩn bị cho hiệp dồn sát thương. Qua đó, sau một vài hiệp tích lũy thì ta có thể dồn sát thương cực lớn để dứt điểm mục tiêu địch. Đây là cách vận hành cơ bản, ảnh hưởng tới một số lối chơi cũng như phương án xây dựng đội hình và thẻ hiệu ứng mà mình sẽ đề cập ngay sau đây. Đầu tiên, có thể thấy với đòn tấn công gây sát thương vô cùng lớn của boss The Future Scout, thì lựa chọn hỗ trợ bảo kê hợp lý cho đội hình là điều cần thiết.
Khi này, những nhân vật hỗ trợ hồi phục hay tạo khiên giảm sát thương tốt sẽ là những sự lựa chọn mà ta có thể hướng tới. Điển hình là Medicine Bucket, Balloon Batty và Yenisei là những healer có lượng hồi phục dồi dào. Hay như Tenon, Miss New Bubble hoặc là Ezra có khả năng tạo khiên bảo kê mạnh mẽ. Lưu ý rằng, ta hoàn toàn có thể sử dụng hai hỗ trợ bảo kê trong đội hình để gia tăng độ cứng cáp trước những đòn ultimate của The Future Scout. Còn về Tu Fairy, tuy cô nàng có lượng gia tăng bạo kích rất tốt, cùng khả năng hồi phục ở mức khá trong giải đấu này. Tuy nhiên, vì mang thuộc tính Star nên Tu Fairy trở nên khá mỏng manh nếu bị boss nhắm tới. Do vậy, mình không quá khuyến khích mang Tu Fairy vào đội hình. Còn về Ezra và Yenisei tuy cũng mang thuộc tính Star, nhưng việc build chỉ số theo HP sẽ mang lại độ chống chịu nhất định, cùng các kỹ năng tạo khiên hay giảm sát thương nên các bạn vẫn có thể sử dụng. Các bạn có thể tham khảo các thẻ hiệu ứng phù hợp cho vị trí này. The Glass Girl và Grace of the Stream đều cho khả năng giảm sát thương cho đồng minh, trong khi thẻ Emergency tăng hiệu quả hồi phục rất tốt. Ngoài ra thì Mechanical Friend và Chinger sẽ là những thẻ giá trị, cung cấp hiệu quả lập khiên bảo vệ và giảm sát thương cho đội hình. Hai thẻ hiệu ứng này hoàn toàn có thể lắp ở vị trí khác, không nhất thiết phải ở vị trí hỗ trợ bảo kê, và có thể lắp song song với các thẻ hỗ trợ hồi máu để đội hình trở nên cứng cáp hơn. Bên cạnh đó, ở phiên bản này, có sự xuất hiện của hai thẻ hiệu ứng khá đặc biệt, Flash of Brilliance và Night Vessel cho vị trí hỗ trợ hành động, là những nhân vật sẽ sử dụng thẻ kỹ năng liên tục song song với chủ lực. Nhân vật hỗ trợ hành động này có thể là một nhân vật bất kỳ trong đội hình, hiệu quả nhất là một nhân vật có thẻ kỹ năng dạng tấn công hoặc tăng cường tấn công để tận dụng tốt hiệu ứng gia tăng sát thương nhận phải cho kẻ địch từ môi trường, điển hình như là 37. Nhân vật này cũng có thể là một carry thứ hai trong đội hình, thi triển tấn công liên tục bên cạnh chủ lực chính, hoặc cũng có thể là một nhân vật hỗ trợ hiệu ứng hay bảo kê, điển hình như là Tenon, 6 hoặc là Ezra, vân vân. Với thẻ hiệu ứng Night Vessel thì sau mỗi lần hành động, nhân vật bên trái ngoài cùng sẽ tăng thêm cộng dồn bạo kích. Còn thẻ Flash of Brilliance cũng tương tự với hiệu ứng tăng sát thương. Do vậy, ta sẽ đặt chủ lực ở vị trí bên trái ngoài cùng và sử dụng những kỹ năng của nhân vật mang thẻ này nhiều lần trong vận hành để có thể tận dụng khả năng gia tăng sát thương một cách tối ưu cho chủ lực. Tiếp theo, ta sẽ cùng tìm hiểu về một số phương án xây dựng và vận hành cho UTTU mùa này. Phương án đầu tiên sẽ hướng tới việc sử dụng thẻ kỹ năng thường. Theo mình, đây là phương án phổ thông và dễ dàng nhất. Thẻ hiệu ứng Vertin được khuyến nghị là Rising Crescendo. Thẻ đặc biệt này cho tới 40% attack cộng thêm, cùng một lượng khá phòng ngự cho đội hình. Đồng thời, toàn phe ta cũng sẽ nhận thêm buff gia tăng sát thương bạo kích và đam bonus qua mỗi hiệp, càng khiến tăng mạnh lượng sát thương mà chủ lực có thể gây ra. Tuy nhiên thì ta sẽ không thể nhận ultimate, nên thẻ này khá phù hợp cho phương án chỉ sử dụng đòn đánh thường. Chủ lực chính sẽ là những nhân vật có khả năng gây sát thương tốt qua thẻ kỹ năng thường, điển hình như là Junangji, 37, Centurion hay là Melania. Đây là những chủ lực có hai thẻ kỹ năng đều cho khả năng gây sát thương, với mục đích là cho khả năng dồn sát thương trong một hiệp một cách tối ưu nhất. Tuy nhiên, nếu như bạn không sở hữu hay chưa nâng cấp những nhân vật trên, thì những chủ lực khác đều có thể áp dụng phương án này với hiệu quả chỉ thấp hơn một chút. Ví dụ như là Spathodia, Jessica hay là Calabona, vân vân, đều có thể áp dụng phương án này. Đây là các thẻ hiệu ứng mà chủ lực có thể sử dụng. Những thẻ mang lại giá trị tốt sẽ là Trinity, Rock Pioneer và Unrestricted. Với việc tăng cường tới 80% Incantation Mind, thì Trinity là sự lựa chọn hiệu quả nhất cho đòn đánh thường. Còn về Unrestricted, sẽ tăng đam bonus khi tấn công kẻ địch mang hiệu ứng bất lợi, đem lại lợi thế gia tăng sát thương ổn định do kẻ địch luôn luôn chịu hiệu ứng debuff từ môi trường. Rock Pioneer cung cấp một lượng lớn penetration rate sau mỗi đòn tấn công, đem lại hiệu quả cao với điều kiện kích hoạt dễ dàng. Ngoài ra thì The Multilinguist hoặc là What Lightning is to the Tempest cũng sẽ là những sự lựa chọn khả dụng, mang lại hiệu quả khá tốt cho những chủ lực có khả năng tăng cường hành động. Về cách vận hành của phương án này, thì trong mỗi hiệp, ta sẽ sử dụng kỹ năng của nhân vật hỗ trợ hành động nhiều nhất có thể để tận dụng hiệu ứng của hai thẻ Flash of Brilliance và Night Vessel. Các kỹ năng tấn công sẽ ưu tiên nhắm vào boss để tận dụng hiệu quả debuff tăng sát thương nhận phải từ môi trường. Song song với đó là sử dụng các kỹ năng hỗ trợ bảo kê để tạo khiên hoặc giảm sát thương nhận phải từ kẻ địch. Chủ lực của bạn cũng có thể tăng cường tấn công nếu như mang thẻ hiệu ứng The Multilinguist và What Lightning is to the Tempest. Ngoài ra, ta cũng có thể tích lũy các thẻ gây sát thương tốt hoặc là thẻ 2 sao và 3 sao của chủ lực chính cho đến hiệp dồn sát thương. Và sau khoảng 5 đến 6 hiệp, ta có thể dồn các buff và thi triển tất cả các kỹ năng đã tích lũy sẽ giúp gây sát thương hiệu quả để dứt điểm kẻ địch. Đây là phương án vận hành mà theo mình sẽ đem lại hiệu quả tốt, phù hợp với nhiều điều kiện cho tài khoản của các bạn. Bởi vì yêu cầu để triển khai phương án không quá khắt khe, chỉ cần chủ lực gây sát thương ổn qua đòn đánh thường là đủ. Do vậy, đây sẽ là phương án mình khuyến nghị trong hầu hết các trường hợp. Phương án thứ hai sẽ hướng tới việc sử dụng Ultimate, tương đối phù hợp cho những ai đang sở hữu một chủ lực gây sát thương lớn qua kỹ năng này. Thẻ đặc biệt của Vertin được khuyến nghị là The Only World hoặc là Off Island Visitor. Hai thẻ này đều có chức năng và cách vận hành tương đối giống nhau.
Về The All New World, sau khi nhân vật có được thẻ kỹ năng Ultimate thì mỗi lần hành động sau đó sẽ tăng 20% đam bonus cho Ultimate này và sẽ xóa hiệu ứng khi kỹ năng thi triển. Có nghĩa là sau khi bạn lấy được Ultimate thì càng hành động nhiều, sát thương gây ra từ Ultimate sẽ càng lớn. Từ đó dẫn đến việc vận hành theo hướng lấy Ultimate càng sớm càng tốt và để giành đến hiệp dồn sát thương, giúp cho đòn Ultimate trở nên vô cùng mạnh mẽ. Còn về thẻ Of Island Visitor thì cũng sẽ có hiệu ứng tương tự khi có thể tăng Ultimate Mine qua mỗi hiệp hoặc là khi bạn sử dụng hai thẻ kỹ năng khác nhau của nhân vật đó trong vòng một hiệp và cũng sẽ xóa hiệu quả này khi sử dụng Ultimate. Do vậy, việc vận hành sẽ giống với thẻ The All New World. Còn về đội hình thì chủ lực sẽ hướng tới những nhân vật có khả năng dồn sát thương tốt qua Ultimate, điển hình như là Spathodia, Melania, Yunazi hoặc là Calabona. Một trong các thẻ hiệu ứng tốt nhất sẽ là The Multilinguist và What Lightning is to the Tempest. Do phương án hướng đến chủ lực tấn công liên tục để kích hoạt hiệu ứng thẻ Vertin, nên hai thẻ này sẽ giúp tăng cường mạnh mẽ sát thương qua những lần hành động. Ngoài ra thì Unrestricted cũng là một sự lựa chọn khả dụng. Bên cạnh đó thì 6 cũng có thể trở thành chủ lực chính trong lối vận hành này. Khi đó, thẻ Immortality Granted sẽ cung cấp một lượng sát thương đột phá cho Ultimate của anh chàng. Còn về phương thức vận hành thì trong mỗi hiệp đấu, chủ lực sẽ thi triển thẻ kỹ năng nhiều nhất có thể. Boss the Future Scout sẽ là mục tiêu ưu tiên tấn công để tận dụng debuff tăng sát thương qua mỗi đòn đánh từ môi trường. Song song với đó là sử dụng các thẻ kỹ năng bảo kê và cung cấp hiệu ứng cho đội hình để có thể duy trì sự sống. Sau khoảng 5 đến 6 hiệp đấu, khi chủ lực đã tích lũy đủ buff cho Ultimate thì cũng là lúc sử dụng kỹ năng này để dứt điểm mục tiêu. Nhìn chung thì ở phương án thứ hai sẽ cần nhiều điều kiện hơn để có thể vận hành và cách vận hành cũng sẽ khó khăn hơn so với phương án thứ nhất. Hơn nữa, khi đã dứt điểm boss, không những ta phải tích lũy một xì để lấy lại Ultimate mà còn phải tích lũy nguồn tăng sát thương từ thẻ của Vertin. Do vậy, thông thường lối chơi này sẽ mất nhiều hiệp để vượt ải hơn so với phương án thứ nhất. Thế nên, đây là phương án mình chỉ khuyến nghị khi các bạn có chủ lực gây sát thương đủ tốt. Cuối cùng, mình sẽ giới thiệu một phương án khá hay ho, áp dụng khi các bạn đang có nhiều nhân vật gây sát thương mental damage của hệ Star. Đó chính là Regulus, Charlie, 37, Voyager, Tooth Fairy, Ezra và Janice. Thẻ hiệu ứng Vertin được sử dụng là Against the Storm. Khi vào trận đấu, tất cả nhân vật hệ Mental Damage sẽ nhận ngay 3 Moxie và tăng 20% Ultimate Mine trong vòng 3 hiệp. Do vậy, ta sẽ hướng tới việc tận dụng tối đa nguồn sát thương Mental Damage của đội hình trong 3 hiệp đầu của trận đấu. Đội hình sẽ bao gồm nhiều nhân vật Star theo hệ Mental Damage nhất có thể. Mình sẽ recommend từ 3 đến 4 nhân vật, trong đó có tối thiểu 2 đến 3 nhân vật có khả năng gây sát thương tốt qua đòn Ultimate. Nhân vật còn lại có thể là hỗ trợ sát thương hoặc là hỗ trợ hiệu ứng hay bảo kê, tùy thuộc vào điều kiện tài khoản của các bạn. Nếu là hỗ trợ sát thương thì nhân vật gây sát thương Mental Damage sẽ cho hiệu quả tốt nhất. Thẻ hiệu ứng bắt buộc phải có là Glimpse of the Wild và Unusual Landing. Về thẻ Unusual Landing thì sau mỗi 3 hiệp sẽ cung cấp cho ta một thẻ kỹ năng Precast với hiệu quả gia tăng 100% sát thương bạo kích và tỷ lệ bạo kích cho nhân vật hệ Star trong vòng 1 hiệp. Do vậy, ta sẽ hướng tới việc dồn sát thương ở hiệp thứ 3 khi nhận được thẻ Precast và hiệu ứng từ thẻ Vertin vẫn còn hiệu lực. Thẻ này sẽ được lắp tùy vị trí trong đội hình, nên hiệu quả nhất là lắp cho nhân vật không có khả năng gây sát thương tốt như là hỗ trợ hiệu ứng hoặc hồi phục. Còn về thẻ Glimpse of the Wild, nếu người mang thẻ thuộc hệ Star thì sau khi thi triển Ultimate sẽ tăng một lượng lớn Ultimate Mine và sát thương bạo kích cho các nhân vật cùng hệ. Ta sẽ lắp nhiều thẻ này cho các nhân vật hệ Star, ngoại trừ một chủ lực chính gây sát thương lớn nhất trong đội hình của bạn. Tiếp đó, trong hiệp dồn sát thương, thi triển lần lượt cùng lúc nhiều Ultimate sẽ cho một lượng cộng dồn chỉ số vô cùng lớn từ Glimpse of the Wild, khiến cho chủ lực thi triển Ultimate cuối cùng sẽ có một lượng sát thương vô cùng ấn tượng. Còn về chủ lực chính không mang thẻ Glimpse of the Wild thì ta có thể lựa chọn các thẻ hiệu ứng On Top of the World, Unrestricted hoặc là Strawberry Gelato. Lưu ý rằng thẻ Strawberry Gelato chỉ sử dụng cho những chủ lực gây sát thương Ultimate đa mục tiêu, ví dụ như Charlie hay là Regulus. Còn về cách vận hành, ngay khi vào trận đấu, ta sẽ nhận ngay 3 Moxie từ thẻ của Vertin. Khi này, ta sẽ lần lượt thi triển các thẻ kỹ năng của cả 4 nhân vật. Bởi vì mỗi nhân vật sẽ cần 2 Moxie nữa để lấy Ultimate, nên là sẽ dùng kỹ năng 2 lần. Từ đó, khi đến hiệp thứ 3, ta có thể dễ dàng lấy cả 4 kỹ năng Ultimate cho cả 4 nhân vật. Và khi bắt đầu hiệp thứ 3, ta sẽ nhận thẻ Precast từ Unusual Landing. Lúc này, sử dụng thẻ Precast và lần lượt thi triển Ultimate của từng nhân vật. Đối tượng được nhắm tới chính là Boss the Future Scout và mục tiêu của chúng ta là tiêu diệt Boss ngay trong hiệp này. Lưu ý rằng ta sẽ dùng Ultimate của các nhân vật mang thẻ Glimpse of the Wild trước, sau đó mới dùng Ultimate của chủ lực chính để tối ưu lượng sát thương có thể gây ra. Nếu đội hình của bạn gây sát thương diện rộng đủ tốt thì có thể hoàn thành ải đấu ngay trong 3 hiệp đầu. Còn nếu như chỉ có boss bị tiêu diệt thì đừng quá lo lắng, ta có thể tiếp tục tích lũy Moxie và thẻ Ultimate cho đội hình và dồn sát thương cùng lúc vào những hiệp sau. Nhìn chung, đây là phương án vận hành khá thú vị, có thể mang lại hiệu quả cao nếu tài khoản của bạn đáp ứng được nhu cầu của phương thức này.
Tiền thân của phương án này chính là đội hình 4 nhân vật star kết thúc ải đấu ngay trong vòng 3 hiệp. Tuy nhiên, bạn hoàn toàn có thể áp dụng ngay cả khi bạn không có đủ 4 nhân vật star theo hệ Mental Dam, bởi vì nếu có thể tiêu diệt boss The Future Scout ngay trong vòng 3 hiệp thì ải đấu sẽ trở nên dễ dàng hơn rất nhiều. Do vậy, đây là phương án mình khuyến nghị sử dụng nếu các bạn đang sở hữu một đội hình gồm đầy đủ các nhân vật đáp ứng được điều kiện của lối chơi này. Bên cạnh đó, mình sẽ bổ sung một số thẻ kỹ năng đặc trưng cho từng nhân vật tùy điều kiện cụ thể. Các bạn có thể tham khảo thêm và lựa chọn sử dụng. Nói tóm lại, thì UTTU ở phiên bản 1.6 sẽ mang lại một thử thách khá khó nhằn cho những ai muốn chinh phục cột mốc level 30. Với một lượng lớn thẻ hiệu ứng ở thời điểm hiện tại, thì sẽ cần người chơi tìm hiểu và xây dựng bộ thẻ phù hợp với từng đội hình cụ thể. Do đó, ta cần có một sự nghiên cứu và tìm tòi nhận định để có thể vượt qua ải đấu mang đầy tính thử thách này. Trên đây là những chia sẻ của mình về UTTU ở phiên bản 1.6. Nếu các bạn cảm thấy hữu ích, đừng quên nhấn like và subscribe để mình có thêm động lực làm video. Chúc các bạn có một buổi sáng, buổi trưa và buổi tối tốt lành. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại!